Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Nhiệt độ của đối tác trào lưu mùa 2 bình thường, chương trình hoàn toàn nhờ vào nhiệt độ của Lưu Vũ Hân và Phạm Thừa Thừa để fan hâm mộ tuyên truyền. Mà Phạm Thừa Thừa và Lưu Vũ Hân chỉ là cùng nhau chơi đùa thôi, không có gì khác ngoài tình anh em. Lần này chương trình nâng khách mời Triệu Tiểu Đường để lấy lại danh tiếng dư luận cho cô. Vì vậy biên tập nội dung hậu kỳ thành hình thức dỗi nhau để dội nước bẩn lên Phạm Thừa Thừa. Đoàn đội Triệu Tiểu Đường bây giờ đang đi theo con đường của Trịnh Sảng, tạo ra hình tượng ngay thẳng của Triệu Tiểu Đường. Nhưng biểu diễn quá mức khiến danh tiếng bị ảnh hưởng, hiện tại đoàn đội của cô liên hệ Sina rút xuống rất nhiều bản thảo mắng cô EQ thấp. Nhiệt độ của cô không cao, xé fan hâm mộ Phạm Thừa Thừa có thể ngược fan, vì vậy đoàn đội sẽ không xin lỗi. Sau này sẽ đi con đường hắc hồng để tăng nhiệt độ. Trong tập mới nhất của show, Triệu Tiểu Đường đã trực tiếp gọi Phạm Thừa Thừa là Phạm Lão Tam, khiến Phạm Thừa Thừa khó xử. Lúc Phạm Thừa Thừa chụp ảnh cô ấy lại chê Phạm Thừa Thừa chụp hình thiếu chuyên nghiệp, làm việc cho có và chế giễu thân phận tài xế của cậu ấy. Cư dân mạng phát hiện ra đây không phải lần đầu xảy ra chuyện như trên. Trước đó Phạm Thừa Thừa từng nói cậu ấy và Triệu Tiểu Đường có nét giống nhau. Triệu Tiểu Đường trực tiếp không vui nói mình trang điểm không giống con trai. Sau khi chuyện Phạm Thừa Thừa bị Triệu Tiểu Đường gọi là Phạm Lão Tam truyền ra, fan Phạm Thừa Thừa ồ ạt xé Triệu Tiểu Đường trên Weibo, mắng cô ấy không có tốt chất, chê bai hàng nội địa, yêu cầu phía Triệu Tiểu Đường phải công khai xin lỗi. Phạm Thừa Thừa là đàn anh của Triệu Tiểu Đường, có Phạm Băng Băng là chỗ dựa, còn người sau lưng Triệu Tiểu Đường là vợ chồng giáo chủ. Mà mối quan hệ giữa vợ chồng giáo chủ và Phạm Băng Băng không tốt lắm nên đoàn đội của Phạm Thừa Thừa và Triệu Tiểu Đường ngày càng bị chia rẽ. Hai thế lực tư bản cũng xé nhau, chuyện này khó giải quyết đây. Ngày 15 tháng 1, Sina đưa tin bộ phim Linh Vực của hai nghệ sĩ trẻ Phạm Thừa Thừa và Trình Tiêu đã ra mắt được một thời gian nhưng không tạo tiếng vang. Thực tế, đây là bộ phim đầu tay của nam nghệ sĩ sinh năm 2000 nhưng anh đã được giao vai nam chính. Phạm Thừa Thừa không được đào tạo bài bản về diễn xuất, cũng không có tài năng thiên phú, do đó diễn xuất của tài tử không được đánh giá cao. Chính bản thân Phạm Thừa Thừa trong quá trình quảng bá Linh Vực cũng thừa nhận đây là bộ phim đầu tay của anh, vì thế vẫn còn nhiều thiếu sót. Nếu có gì chưa tốt tôi mong mọi người góp ý để tôi có thể tiến bộ ở những tác phẩm sau. Tuy nhiên, với màn thể hiện trong Linh Vực, nhiều khán giả cho rằng Phạm Thừa Thừa không nên lấn sân sang diễn xuất mà tích cực tham gia show giải trí hoặc ca hát. Bộ phim này xem như flop. Nhưng đối với Phạm Thừa Thừa cũng không phải chuyện xấu, dù sao cậu ấy còn một bộ đam mỹ phía sau, nhưng mà Trình Tiêu thì đã không còn đường lui. Lần này không vực dậy được, sau này rất khó có đoàn làm phim nào muốn hợp tác cùng cô ấy. Hiện tại Đỗ Hoa không còn tập trung nâng Trình Tiêu nữa. Tình cảnh của cô cũng tương đối lúng túng, tài nguyên tốt không tới phiên cô lấy được. Hiện tại người được Đỗ Hoa yêu thích nâng đỡ là Kim Tử Hàm. Bây giờ phần lớn trọng tâm của Phạm Thừa Thừa là vai trái có cậu, sẽ không buộc chặt với người khác. Hiện giờ, vai trái có bạn đang tạm dừng quay. Hai nam chính đều tiếp xúc kịch bản khác để lấp chỗ trống. Vương An Vũ đã nhận một bộ về đề tài Thế vận hội mùa đông, tháng sau sẽ bắt đầu quay. Trong thời gian này Vương An Vũ đã tung các loại bản thảo couple lót đường với Tống Tổ Nhi. Vai trái có bạn do Vương An Vũ và Phạm Thừa Thừa đóng chính tạm định quý tháng 4 năm 2021 phát sóng trên Tencent Video, được coi là bộ phim mùa đông hạn định. Trên mạng đưa tin Phạm Thừa Thừa cũng tham gia diễn chính phim truyền hình cải biên từ nguyên tác của Cửu Dạ Hồi, Từng Thiếu Niên. Trước kia Dương Dương không có studio cá nhân, phải xài chung nhân viên với các nghệ sĩ khác, việc quan trọng thì thuê đoàn đội từ bên ngoài. Thực ra cậu ấy có bộ phận xử lý tài vụ là được lập từ sớm nhằm dễ dàng giải quyết vấn đề thuế. Lần này fan của Dương Dương mạnh mẽ kháng nghị, khiến công ty phải ra thông báo công khai nhân viên phòng làm việc, giải đáp về nhân viên tư lợi. Nhân viên đã bị phạt 3 tháng tiền lương. Nếu tái phạm sẽ nghiêm khắc xử lý. Bên cạnh đó cũng hứa hẹn sẽ liên hệ stylist, nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp cho Dương Dương, tăng cường công tác bảo an và bảo vệ lợi ích hợp pháp cho Dương Dương. Đoàn đội tuyên truyền thì tiến hành hợp tác với bên ngoài. Tuy có chút bình mới rượu cũ nhưng việc fan yêu cầu đã bước đầu có kết quả, nhưng ít ra hiện tại đã công khai nhân viên phụ trách từng hạng mục. Sau này fan có gì không hài lòng có thể trực tiếp yêu cầu chỉnh đốn người đó. Nói chung là đoàn đội Dương Dương vẫn không có thay đổi, vẫn là những người kia. Cậu ấy và Ngô Thư Hân có cùng công ty tuyên truyền ở bên ngoài. Dương Dương không có tiếng nói lắm trong công ty, nhiều tài nguyên của anh ấy vẫn đang bị kẹt ở chỗ Giả Sĩ Khải. Rất nhiều tài nguyên tiếp xúc Dương Dương đều đưa đến chỗ người đại diện cảm thấy không thích họp trực tiếp từ chối, căn bản không quan tâm ý Dương Dương thế nào. Nhưng cậu ấy sẽ không rời duyệt Khải, cậu ấy và Giả Sĩ Khải có quan hệ tốt, còn có cổ đông công ty. Bộ Em là niềm kiêu hãnh của anh, là cậu ấy dùng danh nghĩa cá nhân đầu tư không thông qua công ty. Bộ Thả Thí Thiên Hạ sắp khởi quay.
Cậu ấy sẽ vào đoàn chậm hơn chút, kịch bản remake của Hoa Tư Dẫn cũng đang tìm cậu ấy nhưng Dương Dương không hứng thú, cậu ấy thích phim hiện đại hơn. Tài nguyên thời trang của Dương Dương vẫn tốt, cậu ấy có bia WSJ sắp chụp nhưng bản thân Dương Dương không quá đặt nặng mảng thời trang. Có bản là không có nhiều tham vọng, khả năng đọc thoại của Dương Dương khá tốt, mấy bộ gần đây đều là dùng giọng thật của cậu ấy. Mỗi lần lại tiến bộ hơn, em là niềm kiêu hãnh của anh, đã bắt đầu làm biên tập hậu kỳ, nếu thoại của diễn viên ổn rồi thì không tìm diễn viên lồng tiếng phối âm nữa. Trong giới xem chất lượng phim rất tốt, bộ phim này không phải hạng mục rất lớn nhưng cũng là hạng mục được Tencent quan tâm, chế tác rất bỏ tâm huyết. Không chỉ mời diễn viên tham gia đọc kịch bản mà còn đưa họ đi trải nghiệm sinh hoạt thực tế, phim này lúc lập dự án là phim mạng. Sau này nếu bán được lên đài thì cũng sẽ tuyên truyền thêm nhưng hiện tại chủ lực vẫn là online, Dương Dương và Nhiệt Ba cũng có phim mới chờ nhập đoàn rồi, bộ phim dự kiến chiếu vào quý 2, quý 3. Sau này Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Dương sẽ hợp tác để tuyên truyền phim mới, nhưng cả hai sẽ hạn chế sao couple, nhà gái thì đau đầu vì tai tiếng, còn nhà trai thì lại khá kiêng kỵ chuyện này. Hình như Thả Thí Thiên Hạ đã thuyết phục được Dương Dương rồi, nếu không có bất ngờ xảy ra thì Dương Dương sẽ hợp tác với Triệu Lộ Tư. Cột để mời Dương Dương nhận bộ này đã dùng rất nhiều tài nguyên khác trao đổi với cậu ấy, sau này Dương Dương sẽ nhận được tài nguyên tốt. Việc nhận thêm phim thương mại cũng không ảnh hưởng đến việc nhận tài nguyên từ phía chủ lưu của anh ấy. Dù sao vẫn cần duy trì lưu lượng mới không bị các nhà đầu tư quay lưng, thị trường vẫn coi trọng lưu lượng như vậy mà. Thả Thí Thiên Hạ cuối tháng 1 bắt đầu quay, đội hình không đổi, Dương Dương, Triệu Lộ Tư từ lộ. Tình cũ của Trịnh Sảng Chương Hằng khiến dân mạng đi đến bất ngờ này sang bất ngờ khác khi mới đây công bố mình đã có con. Có nơi đưa tin cho biết hai đứa trẻ này là con của Trịnh Sảng và Chương Hằng với phương pháp đẻ thuê. Vào trưa ngày 18 tháng 1, bạn trai cũ của Trịnh Sảng là Chương Hằng đăng một bài viết dài lên mạng xã hội nhằm đính chính những tin tức không đúng về mình. Chương Hằng bày tỏ trong khoảng 1 năm trở lại đây, trên mạng xuất hiện rất nhiều tin tức nhục mạ, vu khống anh đi vay nặng lãi, rồi ôm nợ bỏ trốn sang Mỹ. Tình cũ Trịnh Sảng phủ nhận toàn bộ những việc này, cho biết bản thân mình chưa từng làm qua chuyện như thế. Bên cạnh đó, Chương Hằng ra thông báo đã thuê luật sư để làm rõ, giải quyết những kẻ tung tin đồn. Việc anh ở lại Mỹ trong một khoảng thời gian dài là để bảo vệ hai sinh mệnh vô tội kèm theo bức ảnh anh bế và nắm tay hai đứa trẻ nhỏ. Ngay lập tức, bài viết của Chương Hằng gây sốt cộng đồng mạng xứ Trung, dân mạng hoang mang không biết danh tính của hai đứa trẻ này là gì của Chương Hằng. Tại sao anh ta lại đề cập đến bọn trẻ nếu như đây không phải là con ruột của mình? Không lâu sau đó, Chương Hằng đăng thêm một bài viết khác dưới chế độ bạn bè, thừa nhận rằng hai đứa bé này đích thực là con song sinh của mình, đã được 13 tháng tuổi. Điểm đáng nói chính là Chương Hằng và Trịnh Sảng chia tay vào tháng 12 năm 2019. Trịnh Sảng và Chương Hằng chính thức đường ai nấy đi vào cuối năm 2019, sau khi quay xong chương trình Tình Yêu của Con Gái, hai người không còn xuất hiện với nhau như hình với bóng nữa. Xét theo tuổi của hai đứa trẻ cùng thời gian mang thai để sinh con thì chẳng khác nào Chương Hằng bắt cá hai tay, lúc yêu Trịnh Sảng lại khiến người phụ nữ khác có thai. Rất nhiều người lên tiếng chỉ trích mắng chửi Chương Hằng thậm tệ, tuy nhiên, một chi tiết mới lại khiến cộng đồng mạng Trung phát sốc. Cứ ngỡ như là một cú plot twist trong phim truyền hình dài tập, có một dân mạng đăng bài tiết lộ hai đứa trẻ này chính là con của Trịnh Sảng và Chương Hằng, được sinh ra với phương pháp đẻ thuê. Mang thai hộ, người này tuyên bố những gì mình nói là sự thật và sẵn sàng ra tòa đối chứng nếu như bị khởi kiện. Điều trùng hợp nữa đó là vào tháng 9 năm 2020, trên mạng cũng từng xuất hiện tin đồn Trịnh Sảng và Chương Hằng đã có con với phương pháp đẻ thuê. Lật lại khoảng thời gian cả hai còn hạnh phúc mặn nồng, tháng 1 năm 2019. Cánh phóng viên cũng chụp được cặp đôi cùng nhau xuất hiện tại Mỹ. Dựa theo độ tuổi của hai đứa trẻ thì ngày mang thai sẽ vào cuối tháng 1 đầu tháng 2 năm 2019. Theo mốc thời gian này thì quả thực bài viết vạch trần kia cũng có cơ sở đáng tin, thậm chí, trên trang Double còn tiết lộ hồ sơ kiện tụng tại Mỹ của Trịnh Sảng. Trong đó có quyền giành nuôi nấng con cái. Chưa hết gây sốc, Chương Hằng còn trực tiếp công khai giấy khai sinh của hai đứa nhỏ, trong đó phần tên mẹ lại ghi Trịnh Sảng SSUANG Trăng. Chỉ trong một buổi trưa vài tiếng lại hết bất ngờ này sang bất ngờ khác, rất nhiều cư dân mạng cảm thấy vô cùng sốc khi tiếp nhận tin tức này không kịp, thật sự rất chấn động. Chưa kịp phẫn nộ vì tưởng Chương Hằng cắm sừng Trịnh Sảng, ai ngờ cú bẻ lái khiến dư luận ngỡ ngàng. Trung Quốc không cho chuyện đẻ thuê là hợp pháp nên đã chạy đến Mỹ làm à. Hiện tại, Trịnh Sảng chưa đưa ra bất cứ phản hồi nào, còn cả showbiz Hoa ngữ đang sốc nặng vì thông tin không ai ngờ tới này. Dù phim Hữu Phỉ thu hút 3 tỷ lượt xem trên mạng, Vương Nhất Bác vẫn không nằm trong danh sách ông hoàng, nền tảng phim trực tuyến. Theo Sohu,
Một bảng xếp hạng bình chọn những nam thần là ông hoàng của các nền tảng trực tuyến lớn vừa được dân mạng bình chọn và đưa ra kết quả, trong đó Tiêu Chiến là hoàng tử của Goose Factory, Dịch Dương Thiên Tỷ là hoàng tử của Yoku, Thái Tử Khôn là ông hoàng của Iki. Nhiều người bất ngờ khi trong danh sách này không có Vương Nhất Bác, trong khi bộ phim Hữu Phỉ có sự tham gia của anh và Triệu Lệ Dĩnh đã thu hút khoảng 3 tỷ lượt xem trên mạng, một con số khổng lồ. Trước đây, đài truyền hình Hồ Nam Mango TV từng nhận phát sóng Hữu Phỉ, nhưng cuối cùng nền tảng này đã từ chối bộ phim vì lý do chất lượng. Thời điểm đó, đài này đã gây vô số tranh cãi từ khán giả. Nhưng cho đến khi Hữu Phỉ thực sự ra mắt, nhiều người cho rằng Mango TV đã làm đúng. Theo lời của các chuyên gia trong ngành, Hữu Phỉ tuy có vốn đầu tư lớn, có những ngôi sao hàng đầu và đội ngũ sản xuất cũng hàng đầu hiện nay, nhưng chất lượng lại quá tệ, từ kỹ xảo tới nội dung. Cùng đó, phí bản quyền của bộ phim quá cao nên Mango TV đã quyết định từ chối, khiến bộ phim trở thành phim chiếu mạng. Trên trang phê bình phim Đaban, phim chỉ được 5,6 điểm. Nếu Hữu Phỉ không mời Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh đóng vai nam nữ chính, có lẽ số điểm 5,6 khó giữ được. Thế nên, mặc dù hiện tại, lượt phát sóng của bộ phim đã vượt ngưỡng 3 tỷ lượt xem, nhưng Vương Nhất Bác vẫn chẳng thể trở thành ông hoàng hay hoàng tử của nền tảng phim nào. Chưa kể, phim còn bị nghi gian lận lượt xem. Vương Nhất Bác sinh năm 1997 tại thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, là một nam ca sĩ nhạc pop, diễn viên, người dẫn chương trình và tay đua mô tô chuyên nghiệp. Anh được yêu mến bởi ngoại hình thanh tú, đôi mắt sắc sảo và gương mặt quyến rũ. Khoảng vài năm qua, nam diễn viên liên tục có nhiều bước tiến trong sự nghiệp. Một số bộ phim của anh thành công như Trần Tình Lệnh, Hữu Phỉ, và là một trong những ngôi sao sáng giá hiện nay tại làng giải trí Hoa ngữ.